Theo tôi thì tôi chạy xe Hyundai này thì là nội thất cabin rộng thoáng, nói chung là tốt. Nó được, nó khác hơn những cái dòng xe khác là nó được cái nó rộng cũng vừa phải, cho nên mình cảm thấy mình khi mình điều khiển nó được thoải mái hơn những dòng xe khác. Cảm nhận cái xe Hyundai lúc mình thao tác nó, trong lúc mà mình vận hành thì nó thao tác nó rất là dễ dàng. Cái vô lăng thì mình cầm để khi chuyển hướng hoặc là vận hành trên đường thì nó rất là vừa tay, nó thoải mái. Rồi thì cái khoảng không gian rộng thì nói chung là nó tương đối nó thoải mái và rộng, cho nên mình sử dụng tất cả các phụ kiện trong phòng lái này rất là dễ dàng, cho nên mỗi khi mà mình điều khiển một cái gì đó thì ví dụ như mình bấm còi nó cũng dễ nè, đèn gạt hoặc là mình cài ga tự động, những cái lặt vặt khác xung quanh của cái phòng lái thì coi như nói chung thì nó rất là thuận tiện. Tôi điều khiển cái xe mà xe này thì so với những cái dòng xe mà khác thì cái loại xe này thì có cái động cơ nó mạnh và nó im. Còn ví dụ như là đi đường xá Việt Nam thì nó hơi bị gồ ghề, dốc cũng tương đối là cũng ít, nhưng mà sử dụng nó rất là khỏe, chạy dễ dàng, đi những cái đường xấu gồ ghề. Về động cơ thì nó cho cái động cơ cái cảm giác rất là mạnh và nó không có gây tiếng ồn lên trên cabin để không có cảm giác thấy khó chịu. Thắng nó im và nó đồng, thắng nó ăn nó đứng lại, chứ như không phải như những cái dòng xe khác mà thắng nó bị trượt. Lên mình chạy xe thì nó cho cái cảm giác nói chung là rất là thoải mái. Vô lăng thì nó vừa tay để mình vận hành trên đường. Khi sang số thì số nó thao tác nó nhẹ nhàng. Số tới thì nó hoặc là lui số thì nó thao tác nó dễ cho mình sử dụng. Khi vận hành xe lưu thông trên đường thì hệ thống nó không có bị rung khi mà
dừng hoặc có sự cố mình dừng thắng gấp á, thì nó rất là dễ dàng dừng xe lại theo cái ý của mình điều khiển. Nếu từ xe này tôi quyết định mà có mua thêm xe và làm thêm xe vận tải thì chắc lẽ là tôi sẽ chọn dòng Hyundai xem. Khi mình lái cái xe này rồi á, thì mình cảm nhận giữa cái xe mà trước đó mình lái là cái xe, thì giữa cái xe với cái xe Hyundai này thì nó có sự khác biệt rất là lớn. Nó về toàn bộ cái cho cái cảm giác mà lái từ lái cho tới cái mẫu mã, rồi nội thất rồi ngoại thất, giữa bên trong bên ngoài của cái xe Hyundai á, thì nó hoàn thiện hơn rất là nhiều so với cái xe